Sí, que viene este para. Mà lần lần quay lại cháu. Lớn này cháu thấy cái kia nhé. Ừ, không tôi nghĩ cháu quay vô cho cháu thấy. Quay ra đây, quay. Et si tu n'existais pas, tu vois pourquoi je suis tombé. Quá tốt, quá tốt. Pour toi, mes deux amours sont toi. Sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, quand on voit un jour et moi sur ses doigts, n'était que les couleurs du jour, et qui n'en revient pas. Ah là, j'en dans passant te dormir dans mes bras que je n'aimerai jamais. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de vue dans un monde qui venait avec moi. Je me sentirais perdu. Ngày mai không có em trong đời. Em ngồi cho một chút qua đây. Không được. Et si tu n'existais pas, dis-moi comment je suis tombé. Nghĩa là nếu không có sự tồn tại. Mais je ne serai pas vrai. Et si tu n'existais pas, je crois que je l'aurais trouvé. Le secret de la vie, le pourquoi, simplement pour te créer et pour te regarder. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi je suis tombée. Pour trôner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, les yeux seraient des larmes. Comme un pont qu'on dévore sur son doigt, n'est-ce que le couleur du jour. By Tumblr Lanager. Tu n'as pas.
ce soir. Tombe la neige et mon cœur le vide de noir. Ce soyeur cortège, tout en l'ombre blanche, dans la blanche, la cerise sur la branche, l'oiseau sur la branche, pleure le sortilège. Tu ne verras pas ce soir. Il n'y aura pas ce soir. Mon primo. Cháu cho bài Romeo and Juliet đi. Phong xe. Romeo and Juliet. À, không biết tên. Ok. Nhất là Phong xe, nó tới cái gì lắm. Okay, français, yeah. Karaoke nhớ là karaoke. Chứ chưa đến ghi ngộ nha. Karaoke. Chắc cái hồng hồng đó. Chắc cái hồng hồng vậy. Cái hồng hồng vậy. Không nghĩ đó vậy. Dạ đúng rồi.
Rô mê lô. Không phải bài hát này. Không phải bài này. Tắt đi rồi. Et tous les ailes. Nhưng mà không phải bài, bài đó. Lộn rồi. Bài khác à. Không phải bài này hả? Em cần cậu cầm cái bấm cho lẹ. Không đọc lời cũng được. Không, cái bài cái lời cái nhạc nó khác, cái bài khác khác rồi. Đây đây. Đây là kiểu trở về đi để mình chọn lại đi. À, em không làm cho không làm cho lẹ. Cầm cầm con, cầm cầm. Romeo Juliet đấy. Anh ơi nhưng mà cái này bài khác. Nous aurons de l'amour et la vie. Nó có nhiều bài. Con nghĩ là phải lấy cái bài tiếng Anh xong ghi chính A Time For Us. Lấy cậu về cho nét phong xe mà. No, cái tựa đề của bài hát là A Time For Us tiếng Anh. Nhưng mà mình phải tìm cái của cái France thì có thể nó có bài. France. Không đọc được nấy không đọc được, còn ấn chữ không. Tại vì cái đọc được. Đọc được chứ, phải chỉnh vào tiếng Việt mới đọc được. Đọc karaoke nó không lên được chứ karaoke. Phải qua tiếng Việt mới đọc được. Karaoke the time first. Có bài tiếng Anh nhưng mà mình muốn hát bài tiếng Pháp thì mình phải Bài nhạc Pháp không? Không mình hát tiếng tiếng Anh cũng được. Không hát. Phải không ta? Chắc thế. Có. Cái nhạc Anh. Cái nhạc Anh được không? Anh hay lắm. Nó cái đó original là của người Anh nhưng mà sao nó không lên được. Mình tưởng nó bị yếu rồi. Nó bị lag rồi. Mạng này. Cái này phải phong xe không? Cái này phải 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 là karaoke à? Cái này phải karaoke. 6 năm tu hành đầu đà. Ok. 6 năm đi bộ. Cha già. Ôi sao kỳ nó qua đây nhìn đi. Chờ xíu. Sao nó qua đây vậy? Home. Time force. Girl key. Tại vì nó có nhiều người nhờ cho lên lắm cho nên cái đúng rồi đó. Phải không? Dạ đúng. Someday there'll be when chains are torn by courage born of a love that's free. A time when dreams so long denied can flourish as we unveil the love we now must hide. A time. Tears and thorns we will endure as we pass surely through every storm. A time for us, someday there'll be a new world, a world of shining hope for you and me. Theo kiểu tiếng Việt thế là A team của Mỹ, US là Mỹ. A team của Mỹ. Love that's free.
a time when dreams along the night can flow.